Đẳng cấp Godplay có lẽ là những tính từ sẽ không bao giờ là đủ để có thể miêu tả về đỉnh cao chơi game, kỹ năng thượng thừa của Super Idol Minecraft Speedrunner Crookster đâu mọi người ạ. Kể từ sau video về Crook cách đây 1 tháng của mình, xin phép mọi người mình sẽ gọi Crook bằng ký ngữ Anh, bởi vì như vậy mới là đủ để có thể thể hiện được sự tôn trọng của một người xem như mình đối với một Pro Speedrunner nay đã trở thành một siêu cấp VIP Pro Speedrunner như Crook các bạn ạ. Làm gì có speedrunner nào cứ mỗi 5 phút là lại chuẩn bị đứng trong World Record Pace. Làm gì có speedrunner nào khiến cho video có cảm giác chỉ cần không để ý đến một chút thôi là đã bỏ lỡ mất một màn chạy hoàn toàn có thể là kỷ lục thế giới Minecraft Speedrun. Nói qua một chút về bộ kỹ năng của Crook nha. Anh có thể xây cổng địa ngục 2x1 nhanh trong vòng trên dưới 6 giây. Thời gian Enter Nether trung bình của Crook rơi vào khoảng sắp 2 phút 20 giây. Nếu như Enter muộn hơn thì sẽ là reset ngay. Không chỉ cổng 2x1, Crook có thể xây cổng địa ngục mà không cần sử dụng đế xô cơ. Highlight của anh nhiều như cơm bữa, sau 5 phút cũng có thể cắt ra để làm thành video tổng hợp highlight của anh rồi. Perfect Travel, Zero Cycle. Trong suốt quãng thời gian vừa qua, Crook đã học và thành thạo chúng hết rồi. Nếu như không thể Blind sub 9 thì sẽ là reset. Phong cách chơi của Crook cũng khá đơn giản. Sub 2 Enter Nether, sub 9 Blind tại Fortress, Blind quá xa, reset, repeat. Nói chung, để mà kể hết toàn bộ kỹ năng của Crook trong một video thì là điều không thể. Các bạn có thể xem stream của Crook tại twitch.tv nha. Và trong video ngày hôm nay, mình sẽ đưa đến cho các bạn một số phân tích về video thiếu chút nữa đã phá được kỷ lục thế giới của Minecraft Speedrun, cũng chính bởi Crookster. Disclaimers. Nếu như các bạn đang tự hỏi là tại sao mình lại làm ra video này ngay sau khi video của PKJ được uploaded thì đúng rồi đấy. Nhờ có PKJ mà mình mới nhận ra rằng mình đã bỏ lỡ mất màn chạy đó của Crook sau 10 ngày kể từ ngày mà mình làm video kia. Shout out to PKJ vì đã truyền cảm hứng cho mình để làm ra video này nha. Và tiện thể khởi đầu, Crook làm hại một con rùa, sau đó chuyển sang instant thứ hai, quan sát và bắt đầu các quá trình khởi động. Cậu tiến ra ngoài biển, đi tới con thuyền, đeo cho mình đôi Death Strider Jordan và cướp hết số sắt ở trên thuyền. Do phần vai trôi lên mặt nước là của Dungeon chứ không phải là của Magma Ravine, Crook buộc phải kiếm một nguồn lava khác ở trên đảo nơi mà cậu lúc đầu spawn ra. Nhưng làm như thế nào mà Crook đã biết ở đó có lava? Các bạn hãy cùng mình bật mắc loa để nghe đoạn này nha. Crook bắt đầu xây cổng và tiến xuống Nether tại mốc 2 phút 20 giây. Ghi chú, tốc độ xây cổng này nếu như là đối với các speedrunner khác thì sẽ là một cái gì đó rất lớn lao. Nhưng đối với Crook và những người xem của mình, nó cũng chỉ là một câu chuyện thường xuyên xảy ra trên kênh của mình mà thôi. Thậm chí nếu như so với những lần sub 2 số địa ngục thì ở đây Crook đã hồn mất 20 đến 25 giây rồi. Tại Nether, Crook soi ra một cái Bastion Housing. Anh đã ngay lập tức bước vô không một chút do dự và cực kỳ dũng cảm. Vì đây là Bastion Housing nên khi đã thuộc map rồi, Crook chạy ngay tới chỗ đào vàng và đổi vàng với những con Piglins. Anh hoàn thành toàn bộ quá trình trao đổi chỉ sau đúng 1 phút 30 giây RTA. Phần trao đổi này nhanh là do ở trong cái zone loot của cái Bastion có chứa đến tận 16 viên lobby. Về cơ bản là anh sẽ không cần phải đợi thêm một viên lobby nào nữa mà sẽ rời khi có đủ chỉ, Pearl và thức chống lửa là ok. Đô lận có bonus thêm cho anh Crying Orbi và Glowstone. Cùng với đó là 4 viên Orbi để giúp anh có thể sở hữu 20 cục, phục vụ cho một chiến thuật Blind mà tí nữa mình sẽ kể ngay sau đây. Rời Bastion tại mốc 4 phút 32 giây in-game time, Crook dùng Pearl để kiếm Fortress với kiến thức góc phần tư. Và chỉ sau 4 viên Pearls, Crook đã có mặt tại Fortress. Anh không ngần ngại sử dụng thêm ngọc để đến tới chỗ của những con Blaze sớm nhất có thể, vì trong tay của anh có khá nhiều đồ ăn để phục hồi. Sau khi có được 4 que, Crook xây cổng và tạm thời rời khỏi Nether để bắt đầu chuẩn bị cho chiến thuật Perfect Travel. Tại mốc 6 phút 20 giây, Crook bật Chunk Border để có thể tiến được tới góc của Chunk, sau đó sử dụng 2 block đất để có thể cố định được vị trí đứng, ném viên mắt, sau đó chuyển FOV về 30, đồng thời là chuyển tốc độ chuột về 0 để có thể soi được viên mắt chuẩn nhất có thể. Sử dụng nút F3C, Crook paste toàn bộ những gì mà anh copy được lên chat, nhờ đó mà anh biết được góc mà viên mắt đang hướng đi. Sử dụng góc này, anh lên kênh chat Perfect Travel Bot để có thể biết được số chunk mà mình cần phải cộng với số chunk mà mình đang đứng để có thể biết được chính xác chunk mà Stronghold đang có mặt. Quay trở lại với Nether, trong lúc đang đập 3 que quỷ lửa, Crook tính toán được tọa độ Blind bằng cách nhân đôi con số mà mình vừa cộng được. Sau đó, anh bắt đầu quá trình xây cổng thứ hai khi tới được chính xác tọa độ mà mình vừa tính ra. Tại mốc 8 phút 25 giây in-game time, Crook đã có mặt tại Stronghold. Mặc dù đã skip qua được toàn bộ quá trình đi tìm Stronghold,
Crook giờ đây mới gặp vấn đề. Do bình thường, Perfect Travel sẽ đưa người chơi đến với Starter Staircase để giúp cho chúng ta có thể định hướng được Portal Room dễ dàng hơn, thì Crook ở đây lại spawn ở một điểm bất kỳ, khiến cho việc đi tìm Portal Room chắc chắn sẽ là khó khăn hơn rất nhiều. Nhưng việc gì khó đã có may mắn lo. Crook mở 3 cánh cửa và boom, Portal Room đã ở ngay trước mặt. Tại mốc 8 phút 45 giây RTA, chiến thuật Zero Cycle chuẩn bị được bắt đầu. No, dude. You're fucking kidding me, man. How am I so bad? 1 giường, chính xác chỉ đúng 1 giường. Mình sẽ nhắc lại là đúng 1 giường nữa thôi là Crook đã có được cho mình kỷ lục thế giới Minecraft Speedrun. Ví dụ trong trường hợp nếu như giường 1, 2, 3 của Crook gây được sát thương thì khi con rồng chết, nó sẽ tốn đâu đó khoảng 10 đến 20 giây để quay trở lại với cái Fountain, bay lên trên và kết thúc màn chạy. Tính sơ ra, nếu như so với kỷ lục thế giới của Brettina thì chắc chắn đây sẽ là kỷ lục thế giới mới rồi. Một lần nữa, xin chia buồn với Crookster. Nếu như anh làm tốt thêm một chút nữa thì chắc chắn tên tuổi của anh đã được đi vào trong lịch sử. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, tính tới thời điểm hiện tại, Crook được coi là người mà cả cộng đồng tin tưởng là rất sớm trở đẩy tân kỷ lục ra, khi mà kỹ năng của anh có, may mắn anh cũng có, thời gian luyện tập anh cũng đã có. Sau tất cả, chúng ta sẽ chỉ cần trông đợi vào vấn đề thời gian mà thôi.